Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay thì cả nhà mình đi chợ Xóm Chiếu, quận 4 để chuẩn bị cho cơm nhà TV. Sáng chủ nhật nào cũng vậy, trưa chủ nhật nào cũng vậy, mọi người đã quen với cơm nhà TV rồi. Và tuần này thì Colorman làm thay đổi chút xíu để cho nó có không khí nha. Và có lẽ cũng nhiều tập sắp tới nên mình sẽ chịu khó đi chợ và chọn một cái món nào đó. Và thực đơn của ngày hôm nay cũng xin báo với mọi người luôn là có dự kiến là 3 món. Mình sẽ làm cái món cá ba sa chiên muối xả. Nghe là hấp dẫn rồi đúng không? Món dễ làm nhất. Còn lại là có thể là món thứ hai là một món xào, món thứ ba là một cái món mặn, một món canh chứ, canh xào mặn. Bây giờ mình sẽ làm cơm nhà TV chỉ 3 món thôi. Rồi nào mọi người, mời mọi người cùng Colorman đi theo chân Colorman và sư phụ bà xã và các em, các đệ tử đi chợ mua có đúng 3 món. Chợ Xóm Chiếu, quận 4. Rồi đây quý vị và các bạn, tìm đúng cái trong mình chứ đi. Cá ba sa miếng xào. Mình chưa bao giờ đi vô cái chợ này. Rồi đã có món xào thứ nhất, đã có món xào cải chua xào trứng. Ngon lắm em, xào chua ngon lắm. Em nhắm nhiều không nha? Chơi đủ không? Mấy ngày ăn? Để ngàn hả? 40.000 là đủ ăn rồi em. 40.000 bao nhiêu ký chị? 40.000 là 1 ký 3. Ký 3 hả? Ký bao nhiêu chị? Ký 30.000. Ký 30.000. Đây là quầy bán cải chua và dưa giá. Thôi mua ít dưa giá luôn. Em ăn dưa giá không? Một vài ngàn dưa giá luôn. Giá mà ăn liền thôi nha. Rồi ăn liền chưa nay luôn. Chừng 5.000 thôi hay 10.000? Dạ thôi 5.000 thôi chị. Có 5.000 đấy cả. Có một cọng mà em. Có một cọng như này không? Ngoài này nó chua. Ít nước thôi, tại em ăn. Dạ đúng rồi. Không cần quá chua đâu. Gì mà thích. Ôi con này 45 hả? 2 cả. Dạ. Quen không chị? Quen. Phụ huynh của bé. Phụ huynh của bé. Phụ huynh của cô Trang. Phải phụ huynh của cô Trang không? Em đi nha. Chú chị bán đắt nha. Canh khoai mỡ đây, và cái món canh chính là món canh khoai mỡ, món tôm khô. Về mình nạo hay là để nạo Cho 175 nữa. 175 đưa chị bên này. đây thì Ta nạo sẵn ta nạo sẵn luôn cho mình. thôi, nạo sẵn luôn đi. Khoai mới nào đó chị? Đây là canh khoai mỡ này, đây là Đó là nem keo. cà môn hả? Khoai mỡ đâu? Khoai mỡ đó, cho cái rổ đó. Cho chị lựa đi về nhà mình làm cho sạch.
Về nhà làm hả? Về nhà làm thôi. Thấy em cũ nào tí nữa chị ạ. Mua Còn bên đây nữa là chị. khoai mỡ nhiêu ký rồi? Chưa nào là 30, nào rồi là 60. 35. Nào rồi là 35. Cái này là chưa nạo 30. Rồi, ta nghe rõ mà thấy không? Đó. Tại vì cái này là đã nạo nó bỏ cái vỏ rồi. Đây là mọi người đã nhìn thấy cái khoai mỡ nó nạo bao giờ chưa? Cho anh thấy chưa? Thấy rồi. Chưa thấy luôn hả? Rồi Hoàng thấy rồi, giỏi quá, Hoàng giỏi ha. Em nạo luôn á. Rồi. Em 2 bộ. Thiệt, ở nhà mẹ nấu nạo hoài gì. Hai củ đủ không? Một củ ca nạo được bao nhiêu ký à? Ngon, 2 củ ăn được rồi ba. Hai củ Quan được. trọng là mình cho nước nhiều thì ít thôi. Nước nhiều thì nó nhiều. 1 ký mà nạo rồi nó là từ mấy ký này chưa nạo em? Cái này không tới 1 ký đâu. Cái phần theo cổng chi bộ nó hơn nhiều nữa kìa. À vậy hả? Cái cùi nó cái đầu là nó nhiều thì sẽ đem nhìn 1 ký thì nó lấy được còn là tầm 6 lại. À, 1 ký củ thì lấy ra chỉ còn 6 6 lạng nửa ký thôi. 6 lạng nửa ký. Rồi vậy mình thử đây. Em còn kiếm lợn nhiều hơn kiếm lợn chị ơi, kiếm lợn được không? Để cho em 2 cái củ tím đậm, 1 củ lợn. Tại vì kiếm lợn cái đầu nhỏ nó nhiều kiếm lợn. Tím đậm đi, tím đậm nhớ không? Đậm. Tím lợn. Béo cái gì hả? Đấy thì nó hấp dẫn hơn. Rồi, ok. Cho chị rau luôn nha em, nhận ra tới nha. Nghe văn vẳng Điền Quân đó. Sáng sớm mới 7 giờ rưỡi sáng đi chợ, mọi người thấy Coleman càng ngày càng giỏi đúng không? Chưa ăn gì hết luôn, nói thiệt luôn. Ăn đói lắm mà người ta nói là đi chợ đừng bao giờ nên để bụng đói, tại vì để bụng đói vô mình thấy cái gì mình cũng mua hết. Vì lúc đó là con mắt sẽ to gấp đôi cái bụng. 3 ký đủ không chị ơi? Rồi. Dạ hay lấy nguyên vậy. Giọt bớt vỏ thì em. Ném gọt về chị đặt, còn để như chị nào có 2 cấp. Ok, vậy chị gọt vỏ thì em quay lại nha. Chị gọt vỏ đi. Nhưng mà mua mấy con bạn đó. Tính tiền em. 3 ký 90. Rồi ở đây là tiệm này là rau củ quả Trang sạp 194. Rau củ quả Trang sạp 194 chợ. Rau không tính tiền luôn hả? Ồ, nó đỏ lòm nè. Ôi, nó tím chứ quên rồi, nó tím rịa mà. Tím trà đúng rồi, tím. Ồ, dùng khoai mỡ thèm quá rồi. Rồi chắc nhà mình có tôm khô không? Giờ mua thêm gì nữa? Không đó mình đang rồi chị. Nhanh gọn nha. Cái gì? Thì cá để chín xẻ đó. Đó. Còn ba muốn ăn cái đồ mặn thì kêu bạn biết. Được rồi. Canh xào. Sao ra đó. Mặn Sao bây giờ là... bố muốn nấu hả? trứng thì chắc ở nhà có rồi. Gỡ không có sao? Không có ba đi mua nha. Vậy mua trứng đi. Mua trứng đi chạy dọc đường bể hết. Đó, nó có cái vỉ để đựng mà. Mọi người vẫn còn nhớ Coleman tuần này đã có một cái clip Mẹ hình xây thánh dựng. ăn 30 cái trứng 30 trứng cút vữa 10.000. Thấy rẻ quá quất vô trứng cút vữa không ăn, nhưng mà ăn 30 cái luôn. Ồ, cái này nó tím, cái này nó trắng hả? Có 2 loại, cái tím cùng Tím thì nó nở nhiều hơn. cái đồ khai trắng nở nó Đâu, nhiều hơn. trắng nó nở nhiều Nó hơn, nở nhiều hơn. tím thì nó đẹp hơn. Nó cực màu nhưng Nhìn mà nó cái hấp độ- dẫn cái độ hơn. xanh nó không bằng. Mà kết hợp 2 thứ ra thì nó ok hơn. Nó cầm đi. Thôi hôm nay mình ăn đúng 3 món đó được rồi. Bây giờ quay lại mua trứng lòng đỏ là vịt nó ăn cơm. Cái lòng này nó sẽ to và đỏ. Ngon lắm. Giờ bán
Bán tới trưa thôi hả em? Dạ. Chưa nghỉ hả? Dọn dẹp sắp xếp cũng gần 4-5 giờ. Vâng. Tại vì trước Chủ yếu là bán từ sáng sớm tới trưa thôi. đúng rồi, tại vì chưa soạn mấy cái đồ, chuẩn bị đồ để ngày mai cho nó sớm. Lắm đó thì Cái đó nó còn xong hả? để lên lại cho em xem. Không thì nào ấy không có gì chứ. Để lên lại cho em xem. Còn giàu bén quá. Đồ nghề như đó đó. Đâu có cần gì dao tây, dao đức gì đâu. Đúng không? Giao của chú này còn chú lấy có một ngày 7 giờ sáng đến 10 giờ. Con này 150 thôi. Được hả? Cùng chú bán có ngày rồi. Bán ở đâu em? Ngồi ngay cổng chợ ngay chỗ dưa hấu á. Rồi em múa anh ớn quá coi chừng em xẻo miếng mông của anh. tự nhiên trong cái đống khoai mỡ rớt có một miếng mỡ. Có một miếng mỡ không à. Mỡ thiệt. Mỡ mà nó còn nâu nâu nữa. Ở bên đó bên cái thỏ có muốn Rồi có tiền anh gửi nè. cái chính phủ. Đúng chục. Chắc là mốt phải làm một thử thách làm sao đi chợ trong vòng có 50.000 mà ăn được được. Em gửi đây ở bên đó mà cho nó có mềm vậy ạ. Em gửi đây. Bé Hương ơi. Dạ chào cô. Con ba sa, con cá lóc. Cái ba sa của Ba sa. Mấy ký hả con? Ký cô cân thử coi. Con ăn nha. Ăn đi con cắt luôn. Dạ thôi cứ cân ký đi cô. Ký bao nhiêu cô? 120 à con. Ký 120 rồi. 120 với 90 là 201, 201 với lại 45.000 là 265, 255.000. Cái đó này nhiều à. Rồi mắt tư chút đi con. Cô cho con thêm xả nha. Rồi mắt tư cho con. Rồi, má tư. Chưa. 255.000 mà 6 người bao nhiêu là 8.000. Ủa má tư biết con hả? Ơi. Sao má tư biết con hay vậy? Chị hình với đâu? Rồi. Xài càng thẳng như con mà. Rồi. Đủ. Rồi 8 người ăn mà có chưa tới 300.000 là tính ra chia ra người có 30 mấy ngàn à. Làm nhà cũng được lắm chứ bụng. Cầm. Rồi xong. Dạ. Một trứng nữa hả? Rồi mình quên tốn thêm một khoản chi phí cho trứng nữa. Đi lẹ Lâm Đồng. Đi lẹ lên. Cô heo hả? Em men gì rồi? Running Man đi. Calaman. Trời ơi, Calaman đi chợ nha. Ủa? Trứng vịt chứ. Hột vịt kho cà gì đó xào cải chua. Sao Hương nhìn ra hay. Trời ơi, lên mạng con hoài. Xảo lên mạng con hoài nó chợ bé này là mua đồ. Mua mối luôn đó, mua từ lúc bán cơm. Phải không? Mua từ lúc tụi còn thanh xuân mà bây giờ là hai đứa con thêm đứa cháu ngoại nữa, sắp sửa có đứa cháu ngoại. Bây giờ nó lấy tên là Calaman.
Caramel. đang bình luận ngày xưa là tên là Bửu Điền, bây giờ lấy tên là Đúng Caramel. luôn, hồi đó là Bửu Điền. Đó. Nói trong tin tức. Dạ đúng rồi, dạ. Giờ hết nói tin tức rồi. Dạ. Dạ mẹ, thấy là bạn mẹ đi chơi mẹ. Dạ. Trời vui quá ha, mấy chị cũng lên mạng coi video, coi YouTube nè hả? Coi đi lên Rồi. trên chùa á, Dạ. với lại có bà xã đi nữa nè, coi chứ. Cái gì cũng coi hết trơn á. Ở đây là chợ Xóm Chiếu nha mọi người, bán đầy đủ hết nha. Chợ Xóm Chiếu quận 4 hả? Chợ Xóm Chiếu quận 4. Đáng lẽ là mình đi chợ Tân Thuận nhưng mà Ủa sao kỳ vậy? Sao mua kêu ông xã mất tiền trả? Rồi đây 75.000. Tổng chi phí cho bữa chợ ngày hôm nay là 320.000 chia cho 8 người, tính ra người 40.000. Ít quá, ít quá. Quá ít phải không chị? Đúng rồi. Nhưng mà ăn là dư dả, còn để dành lại đó chắc chắn luôn á. Quá ít quá. Đây riêng cơm 5 đồng là ăn bằng 3 người thường rồi. Rồi nga sò chua là bằng 4 lần người thường là hết 7 người rồi. Dạ. Dạ rồi, cảm ơn các chị nha. Mua may bán đắt nha. Dạ. Năm sau mấy thầy mấy Đây. chị Nhìn. Dạ. cứ mỗi năm đi thi lãnh tiền và năm thi lãnh tiền. Đang nói với mấy chú tiểu. Không mà đó công nha. nhận mấy chú tiểu có duyên. Dạ dạ. Nói chung là Dễ rất thương. là Dạ. quay dông. Chủ quán chị đâu có gì đâu. Nhưng mà được quay lên trên mạng. Có trời ơi trời. Con cái mạng đó. À, mọi người thấy đi chợ buổi sáng đi chợ vui không? Đó. Mỗi năm mấy chú đi thi mấy chú lụm tiền rồi. Không mà công nhận mấy chú nó đáng lụm. Dạ sao công ty đi sao quá vậy? Sự thật. Cái người nào nói đó cưng, cái người nói á em. Cái người nói đó cưng. Rồi. Thôi bây giờ đi về nấu. Cảm giác đi chợ vui nha mọi người. Buổi sáng đi chợ rất là vui. Với lại mình phải đi chợ để mình biết nổi cờ. Đó mình phải biết là các bà nội trợ đã chuẩn bị. Sắm vàng tao biết luôn kìa. Đi chợ để hiểu được các cô các bà nội trợ nấu cơm cho chúng ta như thế nào, đúng không? Đó đâu phải đơn giản đâu, đó mình phải đi chút xíu rồi đổ mồ hôi nữa. Thôi đi về. Rồi quý vị các bạn thân mến, mọi người này đã thấy nguyên một phái đoàn của Coleman đi chợ rồi đúng không? Rồi sau khi trở về thì chợ Xóm Chiếu thì bây giờ chị em chúng mình bước vào bếp và hôm nay là 3 món mà Coleman muốn là sẽ tự tay làm. Đương nhiên là cái này thì chúng ta còn riêng cái nồi canh thì cũng đã có. Khoan nữa đó. Tức là tự chế, tự nêm tự đồ này các cái thôi. Còn ví dụ như cái nồi súp, nồi chuẩn bị nấu canh khoai mỡ thì cái này phải nhờ bà ngoại rồi. Bà ngoại làm sẵn ấy sẵn rồi, mình bây giờ mình chỉ có bầm, tức là nghiền khoai mỡ để lát bỏ vô thôi. Nhưng mà hôm nay là cái món này là mình đang cái món mình nghiền nè. Đây mọi người thấy không? Phi lê cá ba sa chiên muối sả. Đó, ở đây có sả rồi, chút xíu mình thêm một chút muối với một chút thiếu bột gọi là bột canh vào cho nó có vị. Đó. Đây mình cho ít bột canh có pha muối trong đây nha. Đừng nhiều quá. Đó. Chút xíu nữa. Rồi mặn mình ăn luôn. Ok. Yeah. Rồi thành phần của bếp hôm nay gồm có một đầu bếp chính là mình và 3 phụ bếp. Đó, sư phụ bà xã. Rồi ngồi uống nước rồi trời ngồi uống rồi đây là 150 đồng nga sò chua. Rồi nhưng mà mình chưa làm món này đâu, bây giờ mình lo mình làm cái khoai mỡ, canh khoai mỡ trước. Hôm nay chỉ có 3 món canh xào mặn. Món mặn là món phi lê cá ba sa chiên muối sả. Món canh là đây canh khoai mỡ và món xào là chút xíu mình sẽ nói cho mọi người nghe. Đây theo như cái bài của bà ngoại chỉ mình đó, trong lúc mà hồi nãy là mình đã làm một mớ này rồi. Đây không có nên có một số bạn thì mình sẽ cắt ra xong mình băm nhưng nó sẽ không ngon bằng cái kiểu mà làm cách này, tức là mình giống như mình nghiền đó mọi người nè. Đó đây là khoai mỡ đã được nghiền ra đập dập và cái cách làm là gì. Cách này chắc là một số bạn sẽ chưa thấy bao giờ, mà mình cũng chưa thấy luôn. Cái này cái văng tùm lum hết nha. Bớt vô đây ba Điệp.
Đó. Nhưng mà muốn cho nó ngon á thì phải đập dập dập. Tưởng tượng là hư nè, hư nè, sư phụ bà xã hư nè, 100 đồng hư. Quan đao hư nè, đó rồi đây. Nó sẽ kết được ta. Ồ, nó kết dính lại đó, lát nó ngon. Đó. Yeah, rồi tiếp tục. Đâu mình thử nha, bây giờ mình thử là mình sắc nha. Nếu mình sắc thì nó như thế nào? Thì nó sẽ được. Nó chưa. Đó, thấy chưa? Xem nước tay, mày quá. Đập đi. Không thì mình thử thôi, thử nếu mà gì nó có ấy không ngon. Thì thật ra nếu mình cắt thì mình đập như vậy cũng được. Mình đập nó nhanh hơn. Thôi nhưng mà đập như nhanh hơn mà nó an toàn hơn. Ôi, suýt đứt tay nha mọi người thấy không? Cũng may quá. Nè, quay thì sao ba dễ nắm nó nè. Rồi ok. Hiểu không? Ba vậy nè. À, khó vậy. Cách dễ nhất là chúng ta không nên nói trong khi làm. đúng rồi, trong khi làm là tập trung. Nhưng mà cái miếng này nó nhỏ quá, nó nguy hiểm quá. Cái chỗ nó đâu có bán đâu nguy hiểm. Nãy ba chặt nó nguy hiểm á. Đúng, cái này hay thiệt á. Cái khoai mỡ này nó mềm lắm. Đó, cho nên mình làm cái này đúng là hay luôn á nha. Đó, đập cây két ra một chút. Nhưng mà thấy thì thôi, lát nó kết dính là ngon lắm. Vậy đi. Đúng rồi, thì nó là như vậy. Ừ, còn con miếng cũng chẹt chẹt gì mà mệt rồi quá nè. Rồi, tiếp tục. Cái này hốt luôn hả? Đây, ba đập chưa nè. Nói thật với mọi người là mình không có thói quen đánh con nít. Đó, cho nên là Thôi đừng có. cho nên những người mà thường xuyên là Cái gài bẫy đòn roi đánh con nít thì sẽ gõ, nó sẽ đánh cái này nó sẽ đứt nhuyễn. Rồi bỏ vô. Đấy, mọi người thấy không? Đó, đầu bếp phụ bếp rất giỏi. Sau khi mình đưa phương pháp rồi, phụ bếp làm giỏi hơn đầu bếp. mất mệt. Rồi, tiếp tục. Ủa sao nãy giờ nhiêu đó ít quá vậy? Đây, tiếp tục. Chút xíu là nớt ngón chân của Hoàng Đào rồi. Nguy hiểm quá. Em này anh để cho em làm cho. Ôi. Chị này đều mới chạy lên nè. Ý chuột. Thật ra là mình làm không có vấn đề gì hết, nhưng mà nó mới làm cho mình phân tâm quá. Ba để mẹ làm cho ba. Rồi được nè, ba đang làm đi á. Ba không đập cái cục đó. Thì từ từ ba đập nữa. Ba ngừng lại đi để chỉ cho. Ba đập bằng. Thì mày nói đi. Ba đập bằng cái phần này nè, chứ không phải đập nguyên con dao nữa. Rồi hiểu. Vậy gì? Đúng rồi. Nè. Không thầy đổ mày làm nên. Cũng ráng chứ, cái gì cũng phải làm. Mình sẽ làm hết củ này. Mỏi chứ. Còn cái tướng đập nè. Mỏi tay quá. Cái tướng đập bằng. Biết vậy nãy mua luôn cái bịch kia cho rồi. Mua cái bịch kia chịu tốn cái này, thí dụ mà một củ này 30.000 thì tốn kia 60.000 mà nó ổn hơn. Đại ba đập sao đây mẹ đập cho ba coi. Mỏi tay quá. Mệt ghê. Có một bếp làm chi? Ta đập đơn giản thì thôi là. Ý bay rồi. Hay quá. Rồi, thôi bây giờ nổi bếp bên đây nha. Rồi, đây cái nồi nước đây là cái nồi nước canh khoai mỡ. Canh khoai mỡ thì có thể là mình nấu với thịt bằm cũng được, nhưng mà mình Clement thì lại thích ăn với tôm khô, không hiểu tại sao luôn, chỉ thích vậy thôi. Chết cha nãy quên mua dưa mắm. Có mẹ?
Canh khoai mỡ mà ăn với dưa mắm là ngon lắm á. Đúng bài luôn á, nãy sáng nói mà quên. Dưới nhà mình còn không mà. Không, dưa mắm chứ không phải dưa món. Biết rồi, biết dưa mắm đó rồi. Lúc hay mua mà giờ không còn. Ủa quên, bấm nghe là phải bấm độ chứ. Rồi, ok. Rồi, không chưa? Hết nó được rồi. Mỏi tay lắm nha, thiệt luôn á. Có một sự nhăn này. Quá đẹp. Chụp tấm hình canh nó mở đẹp. Ồ, cái màu vàng vàng không biết là cái gì luôn á. Dạng gì, màu này màu tím Đây mà. một tiếng xương quên lộn. Sao người ta đứng cái thông dong quá, mình đứng cái trọng đích chỉnh khu lên. Tên làm thử chưa? Đó, cho vô làm thử đi, thử coi. Thử đi. Tránh xa Mỏi nha. tay lắm nha, rồi. Tránh xa ra, coi chừng Mọi người tránh xa nha. Ba dao nha. Ồ. Được đó. Ở trong được rồi, đùa. Người nào mau gã. Ồ, chết ra cái này chiên phải nhiều dầu hả mẹ? Đúng rồi ba. Nhiều dầu. Nhọc nhọc tí xíu nó sẽ giòn. Rồi. Cho nóng lên. Câu chuyện gì vậy? Trời làm gì vậy? Coi kìa, Em thấy không? đứng dựa vô bếp luôn, đứng cái tư thế đó luôn. Đỡ mỏi. Trời ơi, không biết chừng nào mới xong rồi, chẹt bẹp. Giới thiệu với quý vị và các bạn siêu đầu bếp cộng với các siêu phụ bếp. Rồi, có dĩa nữa chứ, có dĩa bỏ rồi. Rồi, phi lê cá ba sa chiên xả. Hôm nay này điểm đảo đó. Đâu có tay. Ồ, tay cô Lomen này đẹp quá. Rồi. Rồi cho cái dĩa đi phụ bếp. Đâu có bầm đâu. Có sự vun vãi hơn chứ. Có dĩa bự không? Oh wow. Có vẻ mau chín. Có vẻ màu chín. Phải để lâu lâu. Ồ, để nó lâu hả? À, lật bể hả? Cho khét luôn mà lật luôn. Rồi hiểu luôn. Kìa, cho Nga vô chơi chút kìa. Đó. Chụp ba bắt đầu. Chơi là của em đó. Mỏi rồi đúng không? Đóng lên chuột á. Khoan em không biết đây nè. Ê, không dễ nha. Dạ. Nghe thuận tay trái rồi. Trời ơi. Làm bếp, làm một trong những làm mà nguyên tắc làm bếp là tóc là phải cột lên. Đấy, để cái đầu tóc chôm bơm. Rớt tóc vào trong ấy. Câu này nó đúng không mọi người? Chính xác. Chúng ta thường xuyên đi ăn rồi bị rất nhiều sợi tóc. Những cái sợi tóc mà không biết là vô tình hay cố ý. Rồi, hấp dẫn quá. Đúng rồi. Nó phải cắt á mà ha. Cắt con dao á. Wow. Oh yeah. Đổ
Ủa đẫm em này giờ là khét luôn ở dưới rồi. Ô chưa anh. Suýt. Đó mọi người thấy không, hấp dẫn không nào. Đấy. Rồi thôi mình cho canh vô luôn đi. Thật ra là nó làm cái món chiên cá thôi là đủ rồi nha mọi người. Đúng không? Chúng ta không thể cùng một lúc mà trong 30 phút mà chúng ta có thể quay một lúc 3 món được. Vì có nước là chúng ta phải cắt. Ngon quá, thơm quá. Rồi. Rồi mẹ qua mẹ đảo đi, mẹ đảo cho khét đó. Rồi đây ba chọc canh vô này. Đây. Này cứ lo bên kia đi, đừng lo đây lo cho. Rồi. Tin tưởng đi. Tin tưởng đội nhà nữa đi. Đó, một nửa rồi. Cái này phải ấy chứ không là nó kết dính lại. Cái này phải đánh cho nó tơi tơi ra. Nó kết dính quá, đánh cho nó tơi ra mới được cho nó ngon. Đây. Rồi. Tiếp tục với mẻ thứ hai. Cái màu tím, trời ơi, cái màu tím thủy chung, tím đợi chờ. Rồi đã xong. Đừng khét nha. Rồi. Hấp dẫn quá. Nếu có khét mà mọi người biết không phải caramel nha. Cái gì đẹp, cái gì đẹp, cái gì ngon là mình làm hết nha. Trời thơm quá, cá chiên, bởi vì cuộc đời này sớm nhất là khi mà thích cái gì ăn cái đó, nghĩ cái gì làm đó. Nha mọi người nhớ cái đó nha. Một trong những là thông điệp tối thượng, một trong những triết lý sống tối thượng của caramel nhà tôi đó là thích gì làm đó, thèm gì ăn đó. Cuộc đời này mà nếu mà không làm được cái chuyện đó thì còn gì hơn hạnh phúc nữa. Rồi và bây giờ chúng ta sẽ, trong khi chờ đợi cái này, chúng ta sẽ làm tiếp cái này. Cắt cái rau ra một chút. Có rau om, có một số cái rau. Có rau om, có rau có ngò gai nè, có rất nhiều thứ. Vậy không Hoàng? Nguyên tắc là khi mình cắt để cái tay về rất khó bị phạm vào. Cười, có người cười. Thiệt đó, đó là cái nguyên tắc cắt đó. Khó vô lắm.
Ăn chưa nào? Đó, xong cái lát nữa mình sẽ chờ cái kia xong cái mình đưa lên. Rồi, chín rồi mình sẽ đưa vào đó. Ghế, dứt. Rồi, giờ chuẩn bị đưa cải chua vào không? Cải chua cắt cải chua ba hốt cái đó vô cái chén đi. Cái chén. Thôi cho vô cái rổ luôn đi. Đấy, rất là đẹp đẽ, rất là đẽ. Khéo cẩn thận đứt tay. Nãy là sư phụ bà xã là kêu mình là cái này nên cắt, mà mình thấy cắt nó không có nhanh bằng làm cái này được. Đúng rồi, xào đại đảo lên. Cái gì vậy? Cái gì mà Tất cả các nguyên tắc khi mà chúng ta làm không được thì chúng ta bầm. Giống như là tao băm mày ra nhà mày, hiểu rồi đó. Tức mà khi chúng ta không có giải pháp với một con người, một cái người nào đó, tao băm mày bây giờ nha mày. Nói đùa thôi, nhưng mà đó là đối với những người không biết làm bếp bao giờ cũng vậy, là bầm chưa. Rồi để coi bà cái rổ kia bà bỏ cải chua cho đi. Khét hết rồi phải không? Dạ. Giỏi. Thôi có lẽ là cái này hơi nhiều cho nên mình chỉ làm một nửa thôi. Xào là đủ rồi. Ăn cho thèm, nếu có thiếu rồi cho thèm mới vui. Cái gì cũng vậy, dư dả quá chưa chắc là đã ngon. Sao dao này không được bén nha. Em mới về nó dằn. Gì? Nó dằn một phát bình thường. Mỏi tay quá. À, nó văng lên hả? Dạ, nó dằn. Lạnh lắm. Rồi đây. Cá ngon quá thiệt á. Cái đó mới là món chính nha mọi người. Món đó là khó nhất. Mọi người thường là biết rồi đó, mấy cái món mà chiên với luộc rồi đó, mấy cái món nó khó vô cùng. Và những cái đó món đó là món ruột của mình đó. Thì thật ra mà nói, thật ra là nó chiên hay luộc gì đó, nó khó hay dễ gì không quan trọng. Vấn đề quan trọng ở chỗ là khi mình chọn cái thực đơn đó là nghe là người ta đã ghiền rồi. Đừng có nói hôm nay mà mỏi tay thiệt á, cũng cầm dao không quen, mỏi tay ghê luôn. nói chuyện qua da này con đúng không? Băm tiếp. Em mới để ra. Rồi nãy giờ không đưa nguyên con dao bự thì tôi ngồi được. Trời ơi cái này úi xồi ui nó ngọt ngào vô cùng. Từ từ thôi. Nguyên tắc cắt, trở lại với nguyên tắc Martin Gian. Mà khi nó mỏi rồi cầm dao nào cũng là mỏi hết á. Rồi chuẩn bị chảo xào đúng không? Ba đập trứng mấy nữa kìa. Rồi. Mọi người sẽ được chứng kiến là cái cảnh mình làm cái món. Hôm nay là có những món mình làm từ A tới Z luôn nha. Đó. Thứ nhất là cái món khó nhất là cái món phi lê cá ba sa chiên xả. Rồi cái món thứ hai là cái món này. Rồi. Cải chua xào trứng, mọi người đã thấy mình xào khổ qua xào trứng rồi, bá đạo rồi đúng không? Ba lấy trứng trước đi. Đúng không? Rồi đây.
Làm trong ít bột nêm nè với lại nước mắm phải không ạ? Dạ. Đó. Vào trước rồi xong sau đó chúng ta mới đập trứng để cho nó có một cái vị, chứ không nếu mà cải chua không mà xào trứng thì nó không có gì đặc biệt hết đó, nó không có vị, nó không có ngon nha. Rồi lát nữa mình nêm tiếp. Đây mọi người hãy xem nghệ thuật là đập trứng mà không bể lòng đỏ, thấy chưa, xuất sắc không? Nhưng mà tại sao cái trứng vịt này tới 4 cái lận ăn dữ vậy? Trứng ngon mà. Rồi ok chơi luôn. Ồ nói cái vụ đập người sợ bể quá nè. Bể là quê lắm. Không bể bây giờ thì sao? Khéo tay hay làm là em. Đây tiếp tục. Cái này không bể tôi không chịu đâu. Đó. 3 cái. Lỡ rồi 4 cái luôn. Hơi nhiều quá. Xuất sắc không? Đó, 4 cái còn nguyên vẹn. Tất cả mọi việc đều cần phải có sự khéo léo và tinh tế. Rồi bây giờ sẽ đánh cái này lên. Thông thường người ta làm thì có cái máy đánh trứng, còn mình không có, mình đánh bằng tay không à. Nhưng không sao cả. Cho hành vào đi ba, có bịch hành để Thôi để đánh cho nó nhuyễn rồi đã. Đánh cho nó ấy ra có đầu rồi. Chưa, đánh ra không? đánh thôi. Ừ. Làm to lên. Ừ. Heo to. Heo hướng đũa chứ mà heo không hướng bàn. Ôi nè. Quên rồi. Vậy đúng không? Cái gì sao? Ồ, hay vậy? Nó mới lên bọ. Rồi, trong khi chờ hành mình làm tiếp. Đánh sợ nó văng ra đó. Rồi, ok rồi. Tương đối hấp dẫn. Rồi, bắt đầu. Rồi xong. Hay quá. Tại ba. Đó, thấy chưa? Hết luôn cả. Cái này là lý do là mọi người biết sao không? Lo xa quá. Để tôi cứ đánh trứng cậy đánh kiểu gì cũng ăn được mà đúng không? Không biết chảo nóng chưa nữa. Đúng rồi. Thôi để coi tôi làm món này. Có chút xíu bột nêm nè. Chút xíu đường và Chà, cái món này có bộ ngon mà hơi ít nha. bột nêm và đường. Rồi. Tại vì cải chua nó có độ chua nên mình phải cho đường chút xíu để nó dịu chút. Chà, có vẻ là cải chua có vẻ ngon mà hơi ít. Rồi là cắt thêm ra nha. Chắc chắn luôn. Hơi bị ít. Thêm chút xíu nha. Hơi ít luôn. Cái món nào của mình làm ngon mà nó ít lắm hay bị ít lắm. Canh không rồi phải không? Dạ. Đừng đứt tay nha. Rồi, bây giờ vô luôn. Wow. Nguyên tắc xào là đừng bao giờ xào chín quá, cứ cho nó giòn giòn. Tại vì chúng ta vẫn ăn cải chua, ăn tươi nước mà, đâu có chúng ta ăn cải chua bình thường được đúng không? Nên đâu cần mình phải làm nó quá chín, nó quá chín thì nó làm mất ngon. Mọi người nghe lời comment đi. Nói về xào là tôi hơi bị đỉnh đó. Không sao. Chúng ta hoàn toàn có thể đưa đồ nêm vào sao. Xay bếp. Sai gì? Ai nó sai? Cái sẵn đây. Trứng mà đã nêm rồi, chỉ có chảy chua qua chưa nêm thôi. Rồi trong ít bột nêm vô không sao cả. Chẳng có gì là trễ hết. Chỉ là nó hơi sai thôi. Về nguyên tắc thì có thể sai nhưng cuối cùng kết quả nó vẫn đúng như nhau. Từ từ
Thơm không? Đúng rồi. Em lấy tô nước canh ra luôn. Ôi ơi, hấp dẫn vô cùng. Chào rồi. Gì? Gì nè? Lép nhép gì vậy cô? Đây để trả lời cho. Cái chảo quá bự. Nhưng mà cái chảo này xào mới sướng. Rồi đã xong món xào thần thánh. Em lấy này luôn chị. Có cái bánh đó đi. Để đó ngoài đi em. Ừ, chặt chỗ. Đây, hai bữa rất đơn giản. Cái quan trọng nhất là làm đơn giản để chúng ta đỡ cực, nhưng mà chúng ta không. Đó, đi chợ rất nhanh, mua về rất nhanh, làm rất nhanh. Đó. Nghĩ giờ là vậy, cơm nhà nó phải tiện dụng, phải nhanh như vậy. Mời ba mẹ ăn cơm em ơi. Đó, cái này chuyển sang bên kia rồi. Rồi, thôi, ngồi đi. Được rồi. Cơm này rồi thôi vô đi quý vị các bạn ơi. Đó, đây bà ngoại một son một chén rồi rồi Cơm mẹ ơi. muốn cơm không? Dạ. Có sao không? Dạ xúc. Dạ xúc. Ngồi đi bé bé. Rồi rồi trong đó đồng ngồi đi. Dạ. Mọi người đi. Thôi canh này quá ha, canh ngon ha. Ôi cái canh này quá ngon. Nhìn thấy ngon quá. Nó hơi đặc chút xíu, hơi nhiều. Nó nhiều khoai. Để chắc để cái món cơm ở đây để. Rồi nha, ngồi kêu đi. Nhiều chút bới. Nó không bới, nó không phải nghệ thuật đó. Không, nó tơi tơi đây nè, bới đó. Rồi, cơm nó phải vung vung lên. Mắm mặn. Ừ, nước mắm, đúng rồi. Đúng rồi. Rồi, thôi mời mọi người đi. Dạ. Ngoài ông hay gì? Ồ, nước mắm vị xưa hả? Vẫn tiếp tục về nước mắm vị xưa. Bữa nào đổi thử nước mắm đi. Thử nước mắm thuyền xưa. Nghe nói thuyền xưa cũng ngon lắm, bữa nào thử nước mắm thuyền xưa. Nước mắm thuyền xưa tài trợ cho Ngũ Hợi Tính Hỷ, ủng hộ cho nước mắm thuyền xưa một chút. Mà cái gì dùng cơm, mà mẹ dùng cơm. Hình như mình cũng có cái Rồi cho ấy cho gì đó. Rồi nhớ ngồi đi. Đây, canh xào mặn. Đây là món xào. Ngon. Đậm đà, ngon. Đậm đà. Hay gì nói là mặn mà thì bà ngoại dùng từ đậm đà. Đậm lắm. Không, nó chua vô mặn mặn mà đúng không? Chua chua mà hơi ngọt lắm mà. Đó. Cái vị này nó hơi lạ đó. Chứ không đó mình ăn cũng thêm lạc. Nè, xào chua. Thử đi. Nè, ở đây. Dạ. Ngon không? Rồi, món này. Món cái muỗng nào vậy? Cái này ăn thổi rồi là ăn đồ ăn luôn á. Đây đủ rồi. Không. Cái món này là đặc biệt phải ăn với cơm mà thật nhiều cơm. Là gì? Nó hơi mặn mà một xíu.
đậm đà. Rồi vì sao nãy mình đổ thêm nước mắm á? Nãy mấy trăm chưa ăn bao giờ nữa kìa. Ủa thiệt hả? Là con ăn cái gì sao? Cũng như cái món này là chưa được ăn mới luôn. Nói chung là có những món mà em sẽ không bao giờ được ăn nếu mà không đến với cơm nhà TV của Coleman. Những món lạ mà xưa. Những món rất đơn giản. Món này người ta gọi món nhà nghèo đó. Không, cà chua là trời thầu trứng mà đâu có gì đâu. Thấy không? Hôm nay ngoài đâu đi chợ đâu. Hấp dẫn nhiều không? Đó. Đi Dạ, đi dạ. chợ. Và hôm nay là được một điểm xong, đó là hôm nay mình với bà xã sẽ buộc người ta đi chợ, đúng không? Đó. Mà đi chợ rồi mới thấy vui. Bắt đầu các tập sau tôi sẽ đi chợ luôn. Vậy điên rồi. Mẹ khỏe. Vui đúng không? Và bây giờ mình sẽ đi chợ mà không có sư phụ bà xã. Đó. Bán hết chợ luôn hả? Đó, bây giờ ví dụ như bữa nay mình nấu cái món gì mẹ chỉ cần con sao mẹ nói con đi mua bao nhiêu lạng này lạng kia là con đi ra đó con tự mua, Hay ta. đúng không? Đó, nhưng mà cần người đi theo sách thôi. Mà mua có bị mắc không ta? Đâu trả giá đâu mất nè. Nguyên tắc đi chợ nên hạn chế trả giá. Đó. Bởi vì trả giá mà ngay lúc người ta chưa mở hàng là mệt lắm. Mà Coleman đang được rất nhiều tình cảm của các chị trong các sạp, các chợ. Trời được Cho nên đó. mình không bao giờ nên trả giá vì mình biết chắc chắn các chị sẽ cho mình cái giá tốt nhất. Đúng không các chị? Tại vì chỉ cần các chị bán cái đó hơi mắc một xíu là khán giả coi là nói ố cái chỗ này bán mắc quá là các chị lo liền, mình đâu cần phải lo. Nhưng mà thật ra có đắp thêm một chút xíu, ví dụ như 1 ký đắp thêm 50.000 cũng có gì đâu, xin mình ủng hộ thôi. Suy nghĩ chi cho nó phức tạp, cuối cùng là có cái đồ ăn tươi ngon hay không thôi. Đây là cái món này là cái món mà mình thèm thuồng từ mấy tuần lễ rồi mà chưa có làm được, tại vì phải lo tập trung làm những món kia, cái lại Tết nữa sản xuất trước, nên tuần này là mọi người sẽ được xem cái này. Ngon ha? Đáng không á? Đó, mỗi người một miếng luôn đi. Ngon vậy? Miếng này là ba chiên đó. Đây miếng này chị Vân chiên. Rất sạch luôn á. Rồi giờ nào mẹ chiên thì bán gì đâu. Trời ơi, cá này nó không chỉ có vị thơm ngon của sả mà nó còn có một vị đắng đắng của bia. Nhưng cái thịt nó mọi người thấy không? Thịt trắng tươi. Thật ra thì bị nó hơi khác chút xíu là vì sao là nó nói chung là cái gì cũng vậy. Khi tình cảm nó chín mùi thì nó sẽ chuyển qua khác. Như vậy thôi. Cô ấy lo cho mình quá, mình tài năng lắm, cô ấy lo mình quá. Ngon mà đâu khác đâu. Lấy được rồi. Mà cuối cùng là do có xả đâu vẫn ngon mà. Đúng không? Ngon mà ớt hơn. Ngon. Mà nếu bây giờ muốn thì mình tươi xả bỏ qua. Cái nào xả, cái này liên quan đến xả. Ủa sao nãy mẹ làm xả khác để làm gì? Em mà đổ lên là À vậy hả? Đúng rồi. Cái gì không? Hay quá, xuất sắc. Lòng xíu. xả mà bỏ vô á, mình nói chung với mấy cái xả cũ nó khác. Mình thêm gì con? Cá ngon quá, cá hơi bị xuất sắc á. Ngon. Nói chung cái này hơi bị xuất sắc không? Canh, nói chung 3 món này đơn giản rồi đó. Mình thử canh luôn đi. Thêm. Đây bà ngoại sơ cua thêm món cá nữa nè. Cá này dầm nước mắm. Rồi vứt. Ăn với rau. Ở đây nó có cái trứng này ngon lắm Cái nè. này cá đối. Cái này cá đối. Cá đối mà cá đói. Mày sợ không đủ ăn á, mày làm thêm. Không, tôi cho ăn ít ít vậy Có mới. mắm không con? Mắm. Dạ đây. Ôi, Cái này cái có ngon ngon này này ba. ba. Chua ngọt lắm. Ăn với rau không Đây rồi. này. Rồi, ăn thử cho trứng này. Hơi bị xuất sắc á, nhỏ thích ăn này lắm luôn á. Trứng hả? Trứng ai dạ thích? Cái đó. Mà thường thường á, trứng cá mà trứng nhiều quá thì thịt cá nó sẽ không có nhiều. Tại vì nó đang được sinh sản. Sao mình đổ mắm vô đây luôn chứ đúng Ngon không? quá. Dạ vâng. Dạ đây. Mày chấm rau đổ thêm vô đi Nhật. Chắc đưa bí hũ cho bà ngoại. Đó, con đổ vô con mới ăn rau, ăn nước mắm, ăn cá được cái Nói này. tóm lại ai mà ăn cái cá đó nhiều là Coleman hơi buồn đó nha. Đó. À, Đó là
Bởi vì món chính của mình thì nằm bên đây nha. Nhưng mà sẽ hết á. Hoàng nào quay bên đó nhiều quá là cậu cũng bị khiển trách nha. Bên đây. Nó hết á. Để quay bên đây. Tụi nó nghe lời. Chứ sao? Công nhận màu bên đây đẹp hơn kia luôn á anh. Màu này nó đậm đà hơn. Dạ. Không cần ăn nhìn nó cũng đã thấy ngon rồi. Để này anh cho anh coi cái thịt này. Đó, thịt nó trắng tươi. Thấy không? Giống như là em bé 16 tuổi. Thấy chưa? Đó. Cái lớp vỏ, lớp chiên bên ngoài là nó vừa vàng. Chững chạc trưởng thành. Bên ngoài trưởng thành nhưng bên trong còn như là 16 tuổi. Tưởng tượng đi. Hay quá à. Hay quá. Không có mấy xương nữa. Ngon. Cá này xương. Để ăn. Rồi, thử này luôn. Để kết thúc cái này để cho Hoàng. Không, con mua cái củ khoai này tốt. Nó đúng màu á. Được không? Đó, thì nói mấy chị là mấy chị đưa cho mình cái ngon mà. Mà có một trái hơi bị sâu chút là bà bỏ luôn. Dễ thương vô cùng. Đi chợ để hiểu nỗi khổ của những người phụ nữ, đặc biệt là như sư phụ bà ngoại. Nấu thì nhiều khi không mệt bằng phải đi chợ đó. Cái chọn lựa chỗ ngon. Cái mua ngon về mình lắm. Vì nguyên liệu khi mà không ngon rồi thì nói thật sự là ra thành phẩm không thể nào ngon được. Đúng không? Ôi ôi. Cái dân chọn chợ Sâm Chiếu đúng, Sâm Chiếu đầy lắm, đầy đủ. Chiếu nhiều mà phong phú. Đầy đủ. Nó sạch nữa. Mà quan trọng là chợ Sâm Chiếu nhiều người biết mình nên mình vui hơn. Nhiều lắm nha, bữa ngoài lên đó đó, chợ đó ai hỏi thăm á. Còn có thể một số chợ khác mình vô họ không biết mình là ai hết. Ai hỏi thăm á. Thích tự nhiên này được mừng lắm. Nay được gặp ơn về nữa. Có mấy người lên hình luôn nè, mắc cười lắm. Thích lắm. Cái chị bán gạo á, biết là nhà bán gạo đó gì Dung á. Đó rồi đất thích lắm. Ôi, anh hơi mở ngon quá. Tuyệt vời. Nhưng mà canh hoa mỡ thì ngon là nhờ bà ngoại rồi, bà ngoại nêm trước cái nước kia rồi. Rồi bỏ trong vô nêm tí. Đó nêm một tí đó là cả một bí quyết đó chứ không phải giỡn đâu đúng không mọi người. Thôi mình vui với hai món mình làm đi. Đó. Cơm nhà TV bắt đầu từ tuần này mình sẽ đi chợ. Đó là một cái mới để cho mọi người thấy cái khu quang cảnh chợ. Thay vì đi giới thiệu chợ thì mình nghĩ mình làm này vui hơn. Thứ nhất, thứ hai nữa là sẽ cố gắng làm những cái món đơn giản để đàn ông chúng ta có thể làm được mà không cần cánh phụ nữ. Cuộc đời này đôi lúc chỉ có đàn ông mới đem lại hạnh phúc cho nhau, đúng không? Đó, Hoàng cái đầu liên tục coi chừng nó rung hình. Lần sau ta làm một mình luôn. Lần sau các chị cứ ngồi đó và tôi sẽ dọn ra để các chị ăn. Và các chị ăn không được đó là chuyện của các chị. Mình cho người mình làm cho người ta ăn mà người ta phải ngồi người ta lo âu thì nó mới vui. Không biết hôm nay để mình không làm có ăn nổi không, nuốt nổi không vậy. Xin chào tạm biệt quý vị các bạn nha. Cơm nhà TV mọi người đừng bỏ nha. Comment cố gắng là hàng tuần sẽ vẫn tiếp tục đều đặn, không gián đoạn. Mọi người xem ủng hộ hen. Rồi nhớ đăng ký kênh Comment nha. Tuyệt vời.